Con xin chào tất cả các cô chú các bác ạ. Các cô chú các bác ơi, hôm nay con xin được lên live để con xin phép và con xin trình bày sự việc, câu chuyện của con một thời gian vừa qua để con trình bày cho các cô chú các bác xem. Các cô chú các bác ạ, các cô chú các bác ơi, thì lúc con còn con trước khi bị lũ là con với bạn con và đã yêu nhau rồi. Thì lúc con bị lũ cuốn thì bạn con đã vào viện và bạn của con đã chăm sóc cho con đến cái lúc mà con ra viện, các cô chú các bác ạ. Và bạn ở trong viện đã chăm cho con đến cái lúc mà con ra viện, các cô chú các bác ạ. Cái sự việc vừa xảy ra với con thì con xin trình bày với các cô chú các bác. Thì một thời gian gần đây bạn con cũng quen thêm một bạn nữa. Bạn này thì con cũng và bạn ấy quen nhau là lâu rồi, chỉ là bạn bè thôi. Nhưng mà thời gian đây thì bạn đấy là con đã đưa về nhà chơi, các cô chú các bác ạ. Và bạn đấy là con đã đưa bạn đấy về nhà của con chơi, các cô chú các bác ạ. Và con thật sự là bây giờ con biết lỗi rằng là việc làm đấy của con rất chi là sai trái, các cô chú các bác ạ. Vì việc làm đấy của con đã ảnh hưởng đến cô Hường, đã ảnh hưởng đến tất cả các anh chị nhân viên của cô Hường rất chi là nhiều. Con hiện tại bây giờ con thật sự biết lỗi. Bây giờ con đang sửa đổi từng ngày, các cô chú các bác ạ. Dạ, và lúc trước con có đưa bạn của con, là lúc con còn ở trong bệnh viện là bạn ấy chăm con, thì con cũng đã đưa bạn đấy về nhà con chơi và đang ngủ qua đêm ở nhà con, các cô chú các bác ạ. Và lần đấy cô Hường biết, cô Hường đã không lên mạng, cô Hường đã không nói, và cô Hường đã tha lỗi cho con một lần. Nhưng mà con còn chót dại. Thì một thời gian gần đây con về thì con đã đưa thêm một bạn là về nhà của con để chỉ chơi thôi, các cô chú các bác ạ. Con thật sự biết lỗi, việc làm đấy của con là sai ạ. Bây giờ con đang cố gắng con sửa đổi từng ngày để con có thể sửa lỗi được cái sai lầm của con đang vướng phải. Và con thật sự biết lỗi của con, và cái sự việc con đã làm ra như thế, cô Hường không trách con một câu nào cả, các cô chú các bác ạ. Mà ở trên đây chị Tâm vẫn luôn đồng hành cùng con, và Phúc và Bảo và mọi người ở đây. Đây, chị Tâm là người quan tâm con, và chị Tâm đã có những lời động viên đến cho con để cho con có thêm được cơ hội để cho con sửa sai, các cô chú các bác ạ. Và đặc biệt hơn nữa là cô Hường không hề chửi con một câu nào cả. Cô Hường vẫn bao dung, cô Hường vẫn luôn ở phía sau con, và cô Hường vẫn luôn đồng hành cùng con, các cô chú các bác ạ. Cô Hường không hề chửi con. Và hơn nữa, chị Tâm ở trên này, chị Tâm còn giúp đỡ cho con nhiều hơn, an ủi con và động viên con rất chi là nhiều, các cô chú các bác ạ. Hiện tại bây giờ con đang cố gắng, con đang thay đổi từng ngày để con sửa lỗi sai của con, các cô chú các bác ạ. Con rất sợ việc làm của con ảnh hưởng đến cô Hường và các chị nhân viên của cô Hường nhiều lắm, các cô chú các bác ạ. Con xin lỗi cô Hường, con xin lỗi tất cả các cô chú các bác vì việc làm của con đã làm ảnh hưởng đến cô Hường và các anh chị nhân viên của cô Hường ạ. Dạ,
Con xin chào tất cả các cô, các chú, các bác đang xem live của Hành. Các cô, chú, các bác ơi, hôm nay thì con cũng như là Hành sẽ lên đây để Hành có thể là kể lại toàn bộ cái sự việc vừa diễn ra vừa qua. Thật sự là con ở trên này thì con cũng rất là buồn khi mà em như thế các cô chú các bác ạ. Và những ngày gần đây là con đã thấy là em thật sự là em thay đổi, em có cố gắng rất là nhiều các cô, các chú, các bác ơi. Đặc biệt là thay đổi từng ngày luôn đấy ạ, thay đổi một cách rõ rệt luôn. Dạ vâng, đúng rồi ạ. Các cô chú các bác ơi, sự việc đã qua rồi thì mình cứ cho qua thôi các cô chú các bác nhé. Thật sự là chị Hường cũng rất là thương Hành. Chị Hường muốn là cho Hành một cơ hội nữa, cũng như là để làm sao Hành thật sự là Hành phải thay đổi các cô chú các bác ạ. Các cô chú các bác ơi, còn việc mà cô Hường định hướng cho con là một việc rất chi là tốt đối với con, nhưng mà con chưa suy nghĩ chín chắn được ạ. Bởi vì nhà của con trước, nhà con còn khó khăn, con không có định hướng. Và hiện tại bây giờ bố con không còn nữa, mẹ con không còn nữa, anh em trong nhà của con cũng không còn ai là mấy cả. Thì cô Hường rất yêu thương con và các cô chú các bác rất yêu thương con. Cô Hường đã định hướng cho con là đi học đại học, nhưng mà con lúc đấy con suy nghĩ chưa được chín chắn. Con thật sự là bây giờ con rất chi hối hận về những câu nói đấy của con. Con về nhà bây giờ con đã suy nghĩ rất chi là nhiều, và con bây giờ đang cố gắng từng ngày để con học, và con sẽ cố gắng tốt nghiệp trung học phổ thông, và con sẽ cố gắng bước tiếp thêm một con đường mới là con sẽ đi học thêm là đại học các cô chú các bác ạ. Con mong rằng các cô chú các bác sẽ vẫn luôn đồng hành cùng con đến cái chặng đường sắp đến, một cái tương lai tốt đẹp đang hướng về đến con các cô chú các bác ạ. Dạ vâng, các cô chú các bác ơi, thật sự là ở trên này thì Hành là cũng đã mắc lỗi rồi, nhưng chị Hường vẫn rất là yêu thương và đã bỏ qua cho Hành một lần, không nói những cái chuyện đấy ở trên mạng rồi. Nhưng mà thật sự là Hành cũng lại tái phạm một lần nữa. Bọn con thật sự là cái sự việc đấy xảy ra bọn con cực kỳ buồn các cô chú các bác ơi. Nhưng bọn con cũng mong là các cô, các chú các bác mình không có những cái comment tiêu cực để ảnh hưởng đến chị Hường các cô chú các bác nhé. Bởi vì chị Hường chỉ là một mạnh thường quân thôi, yêu thương Hành thì giúp đỡ cho Hành thôi các cô chú các bác ạ. Ở ngoài xã hội bây giờ còn rất nhiều những trường hợp còn khó khăn hơn Hành rất là nhiều, cần được hỗ trợ, nhưng chị Hường vẫn ở lại để hỗ trợ cho Hành. Là các cô, các chú, các bác phải biết là Hành chị Hường cực kỳ thương, nên là con cũng mong là các cô, các chú, các bác, đúng rồi, mình sẽ hoan hỉ, mình không comment những cái điều tiêu cực để ảnh hưởng đến chị Hường hay là ảnh hưởng đến cái cuộc sống cũng như là những cái công việc của chị Hường các cô chú các bác ạ. Đặc biệt nữa là các cô, các chú, các bác đừng có comment những cái điều tiêu cực làm ảnh hưởng đến công việc của chị, và hãy luôn luôn là đồng hành cùng với chị trên những cái con đường mà chị Hường đang làm sắp tới các cô chú các bác nhé. Hãy luôn luôn đồng hành cùng với bọn con, đồng hành với chị Hường trên những con đường sắp tới ạ. Dạ vâng, Hành thì Hành thay đổi thật sự rõ rệt các cô chú các bác ạ. Hôm trước thì con có ngồi nói chuyện riêng với Hành thì Hành khóc rất là nhiều các cô chú các bác ơi. Cũng như là Hành xin phép con là sẽ cùng con đi về trong đêm để xuống gặp trực tiếp cô Hường, gặp trực tiếp chú Phương để gửi những cái lời cảm ơn và lời xin lỗi đến cô Hường và chú Phương. Đấy, Hành cực kỳ hối lỗi các cô chú các bác ạ. Hành còn nói với con là cho dù là em xuống nhưng cô Hường không tha thứ cho em hay như thế nào thì em cũng muốn xuống trực tiếp để gặp cô Hường, để xin lỗi cô cũng như là cảm ơn cô một lời trực tiếp. Bởi vì là cô là một mạnh thường quân, cô mua cho em nhà, cô hỗ trợ em có tiền để em lo được cuộc sống. Hành cực kỳ biết lỗi các cô chú các bác ạ. Nhưng bởi vì là Hành cũng sợ là xuống là không được gặp cô Hường, cũng bởi vì là đợt này hôm nay thì chị Hường là đi Sài Gòn rồi các cô chú các bác ạ. Sợ là xuống là không được gặp cô Hường, cũng là cô Hường không đồng ý gặp, bởi vì là lỗi của Hành rất là lớn. Nên là em cũng chưa đồng ý để cho Hành xuống, bởi vì là hiện tại là chị cũng đang ở trong Sài Gòn nữa các cô chú các bác ạ. Dạ vâng, thật sự là Hành rất là thương, nhưng bởi vì là Hành phạm lỗi. Như lần trước Hành có xuống Hà Nội, Hành đã hứa với cô Hường đúng không, là cô Hường là một người, Hành coi như là một người mẹ thứ hai. Dù Hành sai thì cô Hường được đánh được chửi đúng không Hành? Dạ. Đấy, nên là cô Hường bây giờ là không mắng những cái việc làm của Hành. Cô Hường không hề mắng, không hề chửi Hành một câu nào các cô chú các bác ạ. Cũng không hề nặng lời với Hành các cô chú các bác ơi. Vẫn cho Hành cơ hội được quay lại, nhưng Hành phải biết sửa lỗi và biết nhận lỗi về mình.
Mấy hôm nay con ở trên này con vẫn luôn theo sát Hành các cô chú các bác ơi. Mặc dù là lên live với Phúc thấy các cô chú các bác comment rất là nhiều, con có thấy những comment đấy nhưng con không trả lời. Bởi vì sao? Bởi vì Hành vẫn đang trong cái khoảng thời gian là để con theo dõi xem là em thật sự em thay đổi như thế nào. Thì con thấy là em cũng thay đổi rất là nhiều các cô chú các bác ơi. Đi học về là biết đường là hỗ trợ con là nấu cơm cho con này, cũng như là đi quay thì vẫn hỏi là chị ơi hôm nay chị có cần em quay cái gì không, hôm nay em có được quay không chị. Đấy, nên là con cũng rất là thương em. Con thấy em thật sự là em thay đổi các cô chú các bác ạ. Thì bọn con cũng mong là các cô các chú các bác trên mạng yêu thương Hành thì mình góp ý cũng như là động viên Hành, cũng như là góp ý những cái ý kiến của mình đến Hành các cô các chú các bác nhé. Cũng như là mình đừng comment những cái điều tiêu cực nữa. Những cái điều tiêu cực đấy thật sự là rất là ảnh hưởng đến chị Hường các cô chú các bác ơi, cũng như là ảnh hưởng đến con đường của chị các cô chú các bác ạ. Đặc biệt nữa là như vụ ngày xưa các cô các chú các bác biết rồi đấy ạ. Chỉ một vụ việc như thế thôi mà ảnh hưởng đến toàn bộ doanh nghiệp của chị Hường, làm ảnh hưởng đến bao nhiêu nhân viên, bao nhiêu người bị mất việc làm. Thật sự là bây giờ bọn con cũng không hề mong muốn là bị ảnh hưởng đến những nhân viên ở nhà các cô chú các bác ạ. Nên bọn con mong là các cô các chú các bác yêu thương Hành thì hãy là gửi những cái lời góp ý này, lời động viên đến Hành để Hành thật sự là Hành thay đổi. Con vẫn nói với em là Hành thay đổi là Hành sẽ phải thay đổi từ trong tâm. Hành thật sự là Hành có ý định, Hành muốn thay đổi thì bọn con mới hỗ trợ và giúp đỡ Hành các cô chú các bác ạ. Và trong thời gian này vẫn đang là cái thời gian mà để cho Hành thật sự là Hành phải biết lỗi để Hành nhận lỗi các cô chú các bác ạ. Đây vẫn là đang trong thời gian thử thách cho Hành các cô chú các bác nhé. Dạ, con cũng mong là các cô chú các bác hoan hỉ thôi ạ. Bởi vì là sự việc này đưa lên thì không ai mong muốn, bọn con cũng không mong muốn và chị Hường cũng không mong muốn các cô chú các bác ạ. Dạ vâng, đúng rồi, cái này là Hành sẽ phải lên tiếng để nói cho tất cả các cô chú các bác được biết, cũng như là được hiểu, để làm sao mà mình hiểu được cái câu chuyện của Hành các cô chú các bác nhé. Bây giờ thì con sẽ để cho em một mình em tự ngồi đây em nói những cái lời em muốn gửi đến các cô chú các bác này, cũng như là những cái điều mà em muốn chia sẻ, cũng như cái điều mà em muốn nói đến chị Hường các cô chú các bác nhé. Dạ. Các cô chú các bác ơi, con xin cảm ơn tất cả các cô chú các bác. Từ thời gian mà cô Hường là một mạnh thường quân đã kêu gọi để giúp đỡ cho con, để cho tất cả các cô chú các bác, các cộng đồng mạng, các mạnh thường quân biết đến con, và mọi người đã đồng hành với con từ cái khoảng thời gian đấy đến bây giờ, để hiện tại bây giờ con đã được các cô chú các bác, các cộng đồng mạng, đặc biệt là cô Hường đã giúp đỡ cho con để con mua được ngôi nhà, để con có chỗ để con nhang khói cho bố mẹ của con ạ. Các cô chú các bác ơi, hiện tại bây giờ con thật sự hối lỗi, và hối lỗi, và bây giờ đặc biệt là con đang cố gắng con sửa đổi từng ngày các cô chú các bác ạ. Và điều đặc biệt hơn nữa, tuy con làm sai chuyện như vậy mà cô Hường và các chị vẫn luôn quan tâm con, vẫn luôn ở đằng sau con, động viên cho con. Và ở trên này hiện tại với con là có chị Tâm hôm nào cũng như hôm nào chị Tâm luôn an ủi và động viên cho con các cô chú các bác ạ. Con bây giờ con rất chi là cảm ơn chị Tâm, đặc biệt là con cảm ơn cô Hường, cảm ơn chú Phương đã vẫn luôn ở đằng sau con và đã luôn có những lời động viên an ủi đến con các cô chú các bác ạ. Và con cũng rất chi là cảm ơn tất cả các cô chú các bác trên cộng đồng mạng, các mạnh thường quân đã hiện tại vẫn luôn đồng hành và quan tâm đến con. Con xin cảm ơn tất cả các cô chú các bác ạ. Các cô các chú các bác ơi, thì thật sự là bây giờ là bọn con cũng mong muốn là các cô các chú các bác bây giờ mình hoan hỉ thôi các cô chú các bác nhé. Đặc biệt là các cô chú các bác biết đấy ạ, chị Hường chỉ là một mạnh thường quân thôi. Bây giờ làm gì có một mạnh thường quân nào mà dám chi ra bao nhiêu tỷ như thế để hỗ trợ cho một bạn, đúng không ạ? Nhưng chị Hường vẫn rất thương những cái bạn ở trên này, thương Hành này, thương Phúc này, thương Bảo, thương tất cả các bạn ở trên này luôn các cô chú các bác ạ. Nên là chị Hường vẫn ở lại để hỗ trợ các bạn. Nên là con mong là tất cả các cô, các chú, các bác ở trên mạng hãy đưa ra những cái lời góp ý cho Hành này, cũng như là mình sẽ có những cái lời
để làm sao mà khi mà chị Hường lên live mình nói cho Hành một câu với chị Hường để chị Hường có thể là cho Hành một cơ hội các cô chú các bác nhé. Bọn con thì thật sự là bọn con cảm ơn tất cả các cô các chú các bác rất là nhiều. Các cô chú các bác ơi, thật sự là cái bạn mà chăm sóc Hành ở trong bệnh viện ấy ạ, bạn đấy cũng rất là buồn. Bởi vì Hành thì Hành đã làm sai khi mà Hành lại đang quen bạn đấy mà lại quen một bạn nữa, sau đấy là dẫn bạn đấy về phòng, thì thật sự là rất là thương cho cái bạn nữ kia. Nhưng mà thôi, bây giờ là Hành đã thay đổi thật sự rồi các cô chú các bác ạ. Bây giờ là con, kể cả mấy lâu nay Hành vẫn tâm sự với con là hai bạn đấy là Hành không còn quen một bạn nào nữa, đúng không Hành? Hành tự nói cho các cô chú bác nghe đi. Dạ vâng ạ. Thì con hiện tại bây giờ đang như thế, bây giờ con không muốn dính vào chuyện yêu đương nữa đâu các cô chú bác ạ. Con bây giờ con chỉ muốn học xong là con học xong cấp 3, hoặc là con cố gắng để con bước thêm một bước nữa là con xuống đi học đại học các cô chú các bác ạ. Con mong rằng các cô chú các bác sẽ vẫn luôn đồng hành cùng con để cho con có một cái tương lai sáng các cô chú các bác ạ. Hành cũng có chia sẻ, bởi vì là hôm nào con cũng sang để con nói chuyện, con chia sẻ với em, bởi vì là con sợ là chuyện nó như thế thì em sẽ rất là hay suy nghĩ, thì con có sang con nói chuyện với em. Thì em cũng có bảo con là chị ơi, bây giờ em không còn quen ai một trong hai bạn đấy nữa. Các ngày xưa là bạn ấy có nhẫn các cô chú các bác ạ, nhưng mà bây giờ bạn cũng nói con là nhẫn thì bây giờ em cũng bỏ hết rồi, em không còn một cái gì chị ạ. Bây giờ là em thật sự là em muốn thay đổi. Dạ vâng, con cảm ơn tất cả các cô các chú các bác, bởi vì là vẫn đang còn rất là yêu thương Hành như thế này. Bọn con cảm ơn tất cả các cô các chú các bác rất là nhiều. Đấy, em vẫn chia sẻ là em bỏ hết rồi, nhẫn nhức là em bỏ hết rồi các cô chú các bác ạ. Bây giờ là hàng ngày đi học là buổi sáng đi học này, buổi trưa về là lo nấu cơm cho chị cũng như là nấu cơm cho Phúc ăn, cũng như là sau đấy là lại nghỉ ngơi đến chiều đi học. Chiều đi học là đúng 5 giờ là về đến nhà luôn các cô chú các bác ạ. Và từ 5 giờ là đến tối là chỉ ở nhà thôi. Hôm nào mà chị Lai ở đấy thì lại ra phụ chị, còn không mà chị Lai ở trong nhà bà của Phúc ấy thì lại ở nhà một mình đợi chị về xem là chị có cần hỗ trợ cái gì không. Thì là con cũng thấy được một cái sự thay đổi tích cực từ Hành các cô chú các bác ạ. Nên là con mong là các cô các chú các bác vẫn yêu thương Hành thì hãy yêu thương Hành tiếp tục, cũng như là yêu thương Phúc, yêu thương Bảo. Và mọi người ơi, mọi người nhớ là mọi người đừng comment những cái comment tiêu cực nữa. Thì những comment tiêu cực đấy mà comment vào like của chị Hường ấy ạ, thì thật sự là chị suy nghĩ rất là nhiều. Bọn con thì bọn con không hề mong muốn là phải để chị phải suy nghĩ bất kỳ việc gì các cô chú các bác ơi. Bởi vì công việc ở dưới đấy là đã rất là nhiều rồi, để chị Hường phải suy nghĩ thêm thì thật sự là bọn con cảm thấy cực kỳ có lỗi luôn các cô chú các bác ạ. Nên là con mong là các cô chú các bác không comment những comment tiêu cực nữa, mà những khi mà chị Hường lên live, con mong là tất cả các cô chú các bác đang xem live của bọn con đây yêu thương Hành thì các cô chú các bác hãy vào live để comment một cái gì đấy là thương Hành, hoặc là muốn chị Hường cho Hành một cơ hội để chị Hường có thể thấy được là cái sự tích cực từ bọn con này, cũng như là sự tích cực, sự cố gắng của Hành, và thấy là mọi người vẫn yêu thương Hành để chị Hường cho Hành một cơ hội các cô chú các bác nhé. Các cô chú các bác có đồng ý không ạ? Các cô chú các bác ơi, các cô chú các bác hãy cho con xin một lời động viên với các cô chú các bác ạ. Con hy vọng là các cô chú các bác sẽ vẫn luôn đồng hành cùng với con ạ. Dạ vâng, bọn con lên live mà thấy là các cô, các chú, các bác vẫn yêu thương Hành như thế này thì bọn con rất là biết ơn và rất là cảm ơn các cô, các chú, các bác rất là nhiều ạ. Dạ vâng, các cô chú các bác ơi, bây giờ là Hành hứa với bây giờ nào Hành hứa với chị này, hứa với cô Hường này, cũng như là hứa với tất cả các cô chú các bác là bây giờ sẽ học Hành như thế nào nào, cũng như là sẽ lo tương lai như thế nào, hoặc là nếu mà có tái phạm một lần nữa thì sẽ như thế nào. Đấy, bây giờ là có các cô, các chú, các bác ở đây đang chứng kiến rồi. Chị cần một lời hứa từ Hành, bởi vì là chị vẫn sẽ ở đây để đồng hành cùng các em, thì chị cũng cần một lời hứa từ em, để làm sao mà khi mà em nhìn vào cái like này, nhìn vào những cái lúc này, để em biết là em sẽ phải cố gắng thật nhiều. Đấy. Dạ. Em xin hứa với chị Tâm, con xin hứa với lại cô Hường, cháu xin hứa với lại chú Phương, con xin hứa với lại tất cả các cô chú các bác, các mạnh thường quân và tất cả mọi người đã luôn đồng hành và yêu thương con. Con hứa rằng con sẽ cố gắng con học xong và con sẽ tốt nghiệp
trung học phổ thông và con sẽ cố gắng con xuống Hà Nội con học đại học các cô chú các bác ạ. Con mong rằng các cô chú các bác sẽ luôn đồng hành và yêu thương con, và các cô chú các bác sẽ vẫn luôn ở bên cạnh con để sửa đổi cho con hàng ngày các cô chú các bác ạ. Và con cũng mong rằng các cô chú các bác vẫn sẽ yêu thương con ạ. Dạ các cô các chú các bác ơi, Hành đã hứa rồi thì các cô các chú các bác hãy yêu thương Hành các cô các chú các bác nhé. Con cũng mong là các cô chú bác sẽ gửi một cái lời gì đấy đến chị Hường để chị Hường có thể thấy những cái comment của các cô các chú các bác, để chị Hường có thể là cho Hành thêm một cơ hội các cô chú các bác nhé. Yêu thương Hành thì hãy cho con một lời động viên, cũng như là đến khi mà chị Hường lên live thì con cũng mong là tất cả các cô các chú các bác hãy vào, mình cho bọn con xin được một cái lời từ tận sâu trong đáy lòng của bọn con là bọn con cảm ơn tất cả các cô chú các bác rất là nhiều, bởi vì là luôn luôn yêu thương mấy anh em ở trên này các cô chú các bác ạ. Và mình đừng bao giờ comment những cái điều tiêu cực ở trong những phiên live của chị Hường nữa các cô chú các bác ơi. Bởi vì ấy, khi mà mình comment những cái điều tiêu cực như thế, thật sự là con sợ, con rất sợ là sẽ bị ảnh hưởng đến, thứ nhất là đến công việc của chị Hường này, cũng như là chị sẽ phải suy nghĩ rất nhiều các cô chú các bác ơi. Con chỉ mong là các cô chú các bác yêu thương mấy anh em thì hãy cố gắng là đồng hành cùng với những cái chặng đường, những hành trình của chị Hường sắp tới các cô chú các bác nhé. Rồi Hành có điều gì muốn nói đến các cô chú các bác nữa không nào? Không, con thấy rằng các cô chú các bác comment lên, các cô chú các bác vẫn yêu thương con rất chi là nhiều. Con xin cảm ơn tất cả các cô chú các bác. Bác vẫn hiện tại bây giờ vẫn luôn đồng hành và đi cùng con các cô chú các bác ạ. Con xin cảm ơn tất cả các cô chú các bác ạ. Và con thật sự con xin lỗi chị, con xin lỗi cô Hường, con xin lỗi chú Phương, con xin lỗi tất cả các anh chị nhân viên, con xin lỗi tất cả các cô chú các bác, con xin lỗi tất cả các mạnh thường quân đã giúp đỡ cho con để có con được như ngày hôm nay. Và bây giờ con hứa con sẽ cố gắng con học hành để con học xong trung học phổ thông và con sẽ tốt nghiệp, và con sẽ cố gắng để con đi học đại học các cô chú các bác ạ. Con mong rằng các cô chú các bác sẽ vẫn luôn đồng hành cùng con cái chặng đường sắp đến đây ạ. Con xin cảm ơn ạ. Các cô chú các bác ơi, hôm nay thì con cho Hành lên live để nói rõ mọi vấn đề để cho các cô chú các bác không còn thắc mắc nữa. Thì bây giờ là Hành cũng nói xong rồi, thì bọn con cảm ơn tất cả các cô chú các bác rất là nhiều đã gửi những cái lời động viên đến Hành cũng như là bọn con, và cũng như là gửi những cái lời yêu thương đến chị Hường. Bọn con cảm ơn tất cả các cô các chú các bác rất là nhiều. Bây giờ thì con cũng xin phép là con xuống live để lát nữa là chị Hường sẽ lên live các cô chú các bác nhé. Bây giờ thì con xin chào tất cả các cô chú các bác ạ. Lát nữa mà bọn con lên live thì con sẽ tiếp tục live với các cô chú các bác nhé. Con cảm ơn tất cả các cô chú các bác ạ. Con xin chào tất cả các cô chú các bác. Bây giờ con xin phép con xuống live đây ạ. Con xin chào tất cả các cô chú các bác ạ.